Tại thủ đô Bangkok ồn ào và sôi động, tồn tại một nơi gần như tách biệt hoàn toàn với thế giới bên ngoài. Một ốc đảo xanh mát được phủ đầy hoa lá và cây cỏ. Ít ai biết rằng nơi đây từng là ngôi nhà của một cựu điệp viên CIA trong Thế chiến thứ hai, một người đàn ông nắm giữ vô số thông tin tình báo tối mật và những bí mật quân sự quan trọng của quân đội Hoa Kỳ. Và ở giữa lòng thủ đô Bangkok này có một ngôi nhà gọi là ngôi nhà cổ, và xung quanh rất là nhiều cây cối giống như là một công viên miền nhiệt đới vậy. Thế nhưng trong một chuyến nghỉ mát tại Malaysia, ông đột ngột biến mất và vĩnh viễn không bao giờ quay trở lại. Sau khi làm kiến trúc sư ở tại New York một thời gian thì chiến tranh thế giới thứ hai xảy ra. Thì như bao thanh niên người Mỹ khác, ông lên đường nhập ngũ, và ở trong thời gian này thì ông đầu quân cho cơ quan tình báo OSS. Đây là một cơ quan tiền thân của cơ quan CIA của Mỹ. Cho đến hôm nay, sự mất tích của ông vẫn được xem là một trong những bí ẩn lớn nhất của thế kỷ 20. Trong tập vlog này, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá ngôi nhà đặc biệt ấy và cuộc đời của một người đàn ông từng khiến phát xít Nhật phải dè chừng, đồng thời cũng là biểu tượng quyến rũ làm rung động trái tim của hàng vạn thiếu nữ. Ông tên là Jim Thompson. Hello, hiện tại thì mình đang đứng ở trong một ngôi nhà của một cựu sĩ quan tình báo, một cựu điệp viên người Mỹ. Ông này đã từng hoạt động ở tại chiến trường châu Âu cũng như ở tại Thái Lan trong cuộc chiến chống sự bành trướng của phát xít Nhật trong Thế chiến thứ hai. Và ông này có tên là Jim Thompson. Thì ngày hôm nay chúng ta hãy cùng nhau tham quan ngôi nhà này có điều gì đặc biệt mà rất nhiều người tới đây để tham quan. Và trước khi bắt đầu mời các bạn ấn like và đăng ký kênh. Đây là cái vé mình mua. Cái home tour sẽ bắt đầu vào lúc 3 giờ 40 phút và bây giờ mới chỉ là 3 giờ 15, mình còn khoảng 25 phút nữa. Mình sẽ đi dạo phía bên ngoài nhé. Đây là cái khu vực mà lát nữa mọi người sẽ tập trung và có hướng dẫn viên sẽ dẫn mình đi. Đây là ngồi sân này. Phía bên này là một cái quán cà phê ha. Trong lúc chờ đợi thì mình uống ly cà phê cho nó tỉnh ha. Thì đây là lần thứ hai mình quay lại cái ngôi nhà của ông Jim Thompson. Thì lần đầu mình đi mình thấy câu chuyện về ông này khá thú vị, nên mình quyết định đi lại lần nữa để trình bày một cách chi tiết và rõ ràng hơn những cái câu chuyện thú vị đằng sau cuộc đời ổng cho các bạn nghe. Thì cái tour này sẽ có 3 ngôn ngữ chính của người hướng dẫn viên dẫn mình đi là tiếng Anh, tiếng Nhật và tiếng Pháp. Thì bạn nào mà không biết tiếng Anh thì cũng là khó đi đấy. Thì lát nữa mình sẽ vô trong cái ngôi nhà chính ấy, thì mình không được quay phim nữa, mình chỉ được chụp hình thôi. Thì mình mang theo một cái máy ảnh này để mình chụp ảnh cho nó rõ nét ha. Mình sẽ cố gắng mình chụp thật nhiều ảnh và mình sẽ lồng vô cái đoạn nói chuyện của mình kể chuyện bằng những cái hình ảnh trong này ha. Đây là cái khu vườn phía nhà của Jim Thompson. Thì khu vườn này giống như là một khu rừng nhiệt đới vậy, rất là nhiều cây cối. Ngay chỗ này thì người ta có một cái hồ cá này. Đó. Phía trên này là đây là cái nhà chính đây. Còn bên ngoài này thì người ta có 2 cái nhà phụ ha. Thì thường là cho người làm vườn và người giúp việc thì sẽ ở phía ngôi nhà nhỏ nhỏ ngoài này. Jim Thompson, ông sinh năm 1906. Thì ông đã từng học là kiến trúc sư, sau này học lên cao học nữa, nhưng mà vì học không nổi môn giải tích, tức là môn toán đó, nên ông bỏ học cao học giữa chừng và ông quyết định ông tới New York ông làm kiến trúc sư. Thì ở đó ông làm những cái dự án và thiết kế những cái ngôi nhà cho cái tầng lớp gọi là nhà giàu ấy, nên ông có một cái mối quan hệ xã hội rất là rộng lớn, và những cái mối quan hệ đó sau này cũng giúp đỡ ông rất là nhiều trong cái công việc làm ăn sau này. Đây là cái tầng trệt trong cái ngôi nhà này. Thì ông này ổng thiết kế theo cái kiểu là nhà sàn ấy. Thì cái tầng dưới này sẽ không có phòng hoặc là không có ở, thì người ta sẽ ở là từ tầng 1 ở đây này.
Do là có chuyên môn là một kiến trúc sư nên cái gu thẩm mỹ của ông Jim Thompson này rất là cao. Ông bắt đầu ông mua 6 cái ngôi nhà cổ bằng gỗ, chủ yếu là ở tại cố đô Ayutthaya, và ông dựng lên thành một cái ngôi nhà lớn này. Đa số là toàn bằng gỗ, rất là đẹp. Ở dưới tầng trệt này thì người ta sẽ có những cái bench ghế cho khách người ta ngồi đây chờ ha. Sau khi làm kiến trúc sư ở tại New York một thời gian thì chiến tranh thế giới thứ hai xảy ra. Thì như bao thanh niên người Mỹ khác, ông lên đường nhập ngũ, và ở trong thời gian này thì ông đầu quân cho cơ quan tình báo OSS. Đây là một cơ quan tiền thân của cơ quan CIA của Mỹ, rất là quan trọng, làm những cái công việc giống như là thu thập thông tin từ phe của địch ấy, mình gọi là điệp viên đó, rất là hay. Và sau này á, ông khi mà năm 1945 Nhật đầu hàng quân đồng minh thì ông trở về Mỹ, và năm 1948 thì ông quyết định ông sang Bangkok để sinh sống và lập nghiệp. Thì trước đó ông đã có vợ bên Mỹ rồi, nhưng mà vì lý do gì đó ông ly dị vợ và ông sống ở tại Bangkok. Tại đây thì ông còn là một cái người mà sưu tập đồ cổ rất là nổi tiếng. Ở gian dưới này thì người ta trưng bày những cái cổ vật mà ông sưu tập được đây. Như cái này á là một cái đôn ghế mà ở trong phim mà cổ trang Trung Quốc người ta hay ngồi á, mình gọi là ghế đẩu đó, nhưng mà cái này là bằng gốm nhá. Hoặc là những cái bức tượng Phật này, nó không còn nguyên vẹn đâu, có thể là cái thân tượng hoặc là cái đầu tượng. Đây là một cái bức tượng Phật mất cái đầu đi mà ông sưu tập cái mình này. Thì nói một chút về những cái bức tượng mà mất đầu như thế này. Bạn nào mà coi cái tập vlog mà ở Ayutthaya mà mình đã từng giới thiệu ấy, thì vào thế kỷ thứ 14 thì quân Miến Điện sang xâm lược vương quốc Ayutthaya, tức là một phần của Thái Lan bây giờ. Và ở tại đó thì quân Miến Điện là đốt phá hết trơn chùa chiền và bẻ những cái đầu tượng Phật này này. Người ta mang về nước, chứ mang cả cái thân này ấy, thì đi nó rất là nặng, nên người ta bẻ đầu hết, người ta mang về Miến Điện cho nó gọn. Nên có thể đây là một cái bức tượng ở tại Ayutthaya mà ông Jim Thompson này ổng sưu tầm được. Và những cái cổ vật ở đây đa số là từ Ấn Độ, Thái Lan và Trung Quốc nữa. Ông này ổng chơi đồ Trung Quốc khá là nhiều nhá, nhưng mà đồ Trung Quốc của ổng là khá là xịn, toàn là đồ gốm nhà Minh. Các bạn nhìn phía xa xa này, phía trên kia rất là gần là những cái tòa nhà cao tầng. Mà ở giữa lòng thủ đô Bangkok này có một ngôi nhà gọi là ngôi nhà cổ, và xung quanh rất là nhiều cây cối giống như là một công viên miền nhiệt đới vậy. Thì đây là cái sân chính, và đây là cái nhà chính này. Thì từ cái sân chính thì mình sẽ nhìn ra ngoài này mình ngắm cảnh ha. Ok, bây giờ mình đi tiếp nào. Ở đây có một cái bờ kênh các bạn. Thì ông này ông chọn xây nhà ở sát cái bờ cây này để lấy cái gió mát từ cái con cây này nó thổi lên nhé. Nếu nói tới công việc mà kiến trúc sư thì nhiều bạn sẽ nghĩ rằng là kiến trúc sư chỉ là thiết kế cái hình dáng của ngôi nhà và nội thất bên trong. Nhưng mà có một cái loại hình kiến trúc sư, đó là landscape architect, tức là kiến trúc sư mà sân vườn ấy. Thì cái ông Jim Thompson này không biết là một mình ổng là kim luôn. Ổng thiết kế cả cái khu vườn ở ngoài nhà, cả cái khu nhà ba gian như rất là to phía sau lưng mình. Và bên trong thì ổng thiết kế và trang trí cái đồ nội thất rất là đắt tiền và rất là đẹp. Cái gian chính giữa ở ngôi nhà Jim Thompson House này thì phải nói là rất là đẹp. So với năm ngoái khi mình đi thì mình thấy có vẻ là màu sắc của cái đồ nội thất nó đã bạc đi nhiều rồi. Và ông này ông thiết kế theo phong cách là Á Đông mà kết hợp với phương Tây. Thì ngôi nhà
của ổng là được thiết kế theo là 3 gian nhà chính, có những cái gian tiếp khách, và hai bên ấy thì sẽ có những cái khu vực gọi là khu vực trưng bày và khu vực làm việc, phòng ngủ. Ở tại cái phòng ăn của ngôi nhà Jim Thompson này thì ông có một cái bộ bàn ghế và dao nĩa. Thì bình thường người Thái Lan người ta sẽ ăn uống là ngồi bệt xuống sàn, người ta không có ngồi trên bàn. Nhưng mà ông này ổng theo cái phong cách phương Tây nên ổng để bàn vô, và cái bàn đó đã tiếp một cái người chính khách rất là nổi tiếng, đó là John Kennedy. Ông này chính là cái tổng thống của Hoa Kỳ và bị ám sát vào năm 1963. Thì cái chết của John Kennedy cũng là một cái điều bí ẩn. Quay trở lại với nhân vật chính là Jim Thompson. Thì tiền ở đâu mà ông có tiền ông xây một cái ngôi nhà mà hoành tráng như thế này? Thì năm 1948 ông tới Thái Lan. Thì ông là một con nhà nôi. Cha của ông là một cái chủ của một cái xưởng dệt ở tại Mỹ. Và ông phát hiện là cái ngành nghề mà dệt lụa tơ tằm mà thủ công ở tại Thái Lan á, đang dần mai một, đang dần chết dần. Và ông bắt đầu ông tập hợp những cái người thợ thủ công ở tại Thái Lan này lại với nhau, và ông mở một cái xưởng dệt. Và ở tại đây thì ông đóng gói, ông in bao bì, ông in cái nhãn mác lụa gọi là Thái Silk Company, đó là tên công ty của ông. Và cái lụa này là rất là đắt tiền, ông bán cho Hoàng gia Thái và ông gửi sang để ông bán cho các diễn viên, các siêu sao Hollywood cũng dùng cái lụa của Jim Thompson này, nó từ đó rất là nổi tiếng. Và 10 năm sau, vào năm 1958, ông có tiền thì ông mới bắt đầu ông xây cái nhà này, chứ không phải là tự dưng mà một phát ông từ bên Mỹ, ông đi lính mấy năm, ông đi làm được viên mấy chục năm á, thì ông bay sang đây ông có tiền ông xây được luôn, không có đâu. Và ông phải kinh doanh cái gì đó thì mới có tiền. Thì ở trong cái khu vực này cũng có một cái gọi là Jim Thompson Silk. Thì mình sẽ vô trong mình giới thiệu cái vải nó đẹp như thế nào mà tại sao nó nổi tiếng như thế. Đây là một cái áo t-shirt, tức là áo thun ấy, thì giá của nó là 1450 bạc, tức là khoảng 1,2 triệu, rất là đắt ha. Mình quay một tí cho các bạn coi cho vui thôi, chứ mình không có tiền mua. Những cái cơ sở mà lụa Jim Thompson này có rất là nhiều ở tại các trung tâm thương mại lớn giống như là Central World hay là Sa Giảm. Thì nếu các bạn nào mà yêu thích thì có thể tới đây mua, hoặc là tới những cái trung tâm thương mại lớn ở tại Bangkok đều có hết. Quay trở lại với câu chuyện về nhân vật chính ngày hôm nay là Jim Thompson. Thì ông này, trước khi tới Thái Lan thì ông đã ly dị cô vợ người Mỹ, và ông sống ở đây gần 20 năm, nhưng mà thực tế là ông không biết tiếng Thái. Ông phải có một cái người phiên dịch riêng để cho ông làm việc với những cái người thợ thủ công dệt lụa ở đây. Thì vào năm 1967, vào ngày 26 tháng 3 năm 1967, thì trong một lần ông đi nghỉ dưỡng, nghỉ mát ở tại Cameron Highland, Malaysia, thì ông với nói bạn bè của ông vào một buổi chiều là tôi đi dạo một lát, và sau đó thì ổng không bao giờ trở lại nữa. Và cái sự mất tích của ổng tới tận bây giờ thì người ta đánh giá là một cái vụ mất tích bí ẩn nhất thế kỷ thứ 20, và tới tận bây giờ người ta vẫn chưa tìm ra là nguyên nhân như thế nào. Và có rất nhiều giả thuyết đưa ra. Thứ nhất là ổng là một cựu điệp viên nên ổng có rất là nhiều kẻ thù. Thứ hai ấy là ổng bị những cái người trong cơ quan tình báo đó là gọi là thủ tiêu để giữ những cái bí mật về quân sự. Và 2 tháng sau thì cái cô em gái của ổng ở bên Mỹ cũng đã bị ám sát, nên cái sự mất tích của ổng ấy, thì mình đánh giá là không được bình thường, phải có cái bàn tay ai đó coi như tham gia thì mới có cái cơ sự đó xảy ra. Và nếu mà tính theo cái tuổi bây giờ ổng còn sống ấy, ổng sinh năm 1906 thì bây giờ là 120 tuổi rồi, thì ổng có thể là ổng mất tích hoặc là ổng trốn đi đâu đó, nhưng mà chắc chắn bây giờ thì ổng không còn trên thế gian này nữa. Nhưng mà rất là may, rất là tuyệt vời khi ổng để lại một cái gia sản ở tại thủ đô Bangkok này. Thì ông này ổng không có con cái, nên cái
cái Jim Thompson House này coi như là một cái khu vực bảo tàng và được bảo trợ bởi Hoàng gia Thái Lan. Và cái công ty mà Thái Siêu Company này thì có một cái hội đồng quản trị, người ta bầu ra một cái người CEO, tức là giám đốc điều hành đó, để vận hành cái công ty này. Nên cái gia sản của ổng thì không có người thừa kế, thì nhà nước Thái Lan người ta sẽ phụ trách lại ha. Ok, cảm ơn các bạn đã coi tới cuối vlog. Đừng quên bấm like và đăng ký kênh để theo dõi mình trong những vlog tiếp theo nhé. Bye bye và hẹn gặp lại.